Rồi, hôm nay thì mình sẽ làm một cái quạt tích điện điều khiển từ xa từ cây quạt cũ này nha. Ok, cái cây này thì chỉ có 5 giây thôi, cho nên là còn một thừa một cộng, lát mình sẽ sử dụng một cọng dây điện khác để nối dài ra. Cái này cơ bản đơn giản chỉ là nối dài dây thôi nha anh em ơi. Bốn cục này là một cell, hai cell, ba cell thì đơn giản như thế này. Đây là dương này, đây là âm. Đầu này sẽ vô đích của con này, đầu của con này sẽ vô đích của con này. Chúng ta sẽ mắc nối tiếp. Rồi, như vậy là xong. Bây giờ mình sẽ đo cho bạn xem nha. Này đơn giản lắm, chúng ta chỉ bằng mắc nối tiếp nhau thôi. 12V này.
Chỗ này sẽ là phía dưới này sẽ là 3.6 này, 3.8 này. Đó. Chỗ này là 7.9 này. Đó.
Quạt 12V không cần sử dụng điện lưới. Điều khiển thông qua remote, tắt bật.